tập đoàn tài phiệt Hàn Quốc thực sự ngông cuồng đến mức nào. Hắn vừa tận hưởng dịch vụ chu đáo từ kỹ thuật viên, vừa cho người đánh bom thẳng vào kho vật chứng của cảnh sát, lại còn hối lộ cả đội trưởng cứu hỏa để hủy mọi dấu vết còn lại. Cậu chắc là đã xóa hết chưa? Ừ, chắc chắn rồi. Ngay sau đó giết luôn người quản lý kho, giả làm hiện trường tự tử và để lại thư tuyệt mệnh gánh mọi tội lỗi. Thậm chí, ngay cả đội trưởng cứu hỏa, người biết rõ sự việc cuối cùng, cũng bị xiết cổ đến chết trong nhà vệ sinh. Bằng chứng đã bị tiêu hủy, nhân chứng đã bị diệt khẩu. Tài phiệt lớn ngạo nghễ bước ra khỏi trại giam. Tuy nhiên, hắn lại sơ suất ở một điểm. Đêm xảy ra sự việc, cảnh quay vụ nổ kho cảnh sát đã bị một tên trộm vặt quay lại. Điều càng khó tin hơn là tên trộm này lại được một cảnh sát đứng sau điều khiển. Hắn tên là Jo Pin Ho. Bề ngoài là một cảnh sát Hàn Quốc mẫu mực, nhưng thực chất lại nhận tiền để giải quyết rắc rối cho người khác. Hơn nữa, hắn còn hợp tác với tên trộm để cậy máy ATM ngân hàng. Một ngày nọ, lão Jo thấy 700 triệu đô la tiền bẩn của tài phiệt lớn được cất giữ trong kho vật chứng của cảnh sát. Hắn không khỏi thèm thuồng. Nếu chiếm được số tiền này, hắn sẽ không cần phải làm những việc lén lút nữa. Vì vậy, hắn quyết định làm một vụ lớn. Hắn đến nhà của tên trộm để bàn kế hoạch cụ thể về việc trộm kho vật chứng. Trong thang máy, hắn tình cờ gặp một cô gái. Khi cô gái bước ra khỏi thang máy, cô để lại một chiếc dép ở cửa thang máy. Lão Jo còn đang thắc mắc thì cô gái gõ cửa nhà tên trộm, rồi đập chai rượu lên đầu tên trộm, thậm chí còn giẫm thêm một cái. Sau đó quay lại chạy về thang máy, xỏ dép vào rồi rời đi một cách thoải mái. Lúc này lão Jo mới hiểu, chiếc dép chỉ là để cô gái dễ chạy trốn, và cô gái ấy tên là Mina, bạn gái của tên trộm. Tối hôm đó, họ đến kho vật chứng của cảnh sát. Đầu tiên tên trộm dùng hộp che camera an ninh, sau đó cắt khóa cửa, rồi lẻn vào trong kho. Lão Jo ở bên ngoài cảnh giới, nhưng ai mà ngờ, thằng phá camera lại bị mù màu. Cả dây đỏ lẫn dây xanh nó đều cắt hết. Biết kế hoạch bị lộ, lão Jo lập tức lái xe bỏ trốn. Nhưng chưa đi được bao xa, hắn nhớ ra tên trộm vẫn còn trong kho. Nếu bị bắt, hắn chắc chắn sẽ khai ra mình. Vì vậy, hắn lấy đồ quay lại để cứu tên trộm. Nhưng khi đến kho, mọi thứ lại im ắng lạ thường. Hắn nhẹ nhàng mở khóa cửa. Anh bạn, mau ra đi. Lúc lão Jo vẫn chưa hiểu chuyện gì xảy ra. Khi lão Jo tỉnh dậy lần nữa, hắn đã ở trong bệnh viện. Cục trưởng nói với hắn, đã tìm thấy một thi thể trong kho. Bộ Nội vụ đang kiểm tra lịch sử cuộc gọi của hắn, bảo hắn tự lo liệu hậu quả. Cục trưởng vừa đi, lão Jo lập tức lục tìm điện thoại. Cục trưởng đã kiểm tra hết rồi. Cái gì? Khi lão Jo đang bối rối, vợ hắn rút điện thoại từ túi ra. Thì ra trước khi cục trưởng đến, cô ấy đã giấu điện thoại đi rồi. Có một người vợ biết suy nghĩ thật quan trọng. Lão Jo lập tức ném thẻ sim vào bồn cầu, rồi phá hỏng điện thoại và vứt vào thùng rác. Sau đó, lão Jo chạy đến gặp bác sĩ pháp y, muốn biết liệu tên trộm có để lại bằng chứng bất lợi nào không. Bác sĩ pháp y nói với hắn, khí quản của nạn nhân rất sạch, đã tắt thở trước khi bị thiêu chết, và trên đầu có vết thương do vật cứng gây ra. Anh đã tìm thấy điện thoại của Han chưa? Chưa thấy. Biết rằng điện thoại của tên trộm không có ở hiện trường, lão Jo thở phào nhẹ nhõm. Hắn lén lấy chìa khóa của tên trộm, rồi chạy ngay đến nhà hắn, vì toàn bộ tiền bẩn được giấu ở đó. Nhưng ai mà ngờ, két sắt đã bị mở từ lâu, và tiền bên trong đã biến mất. Hắn lập tức đi đến phòng giám sát, phát hiện ra một cô gái đang đi xe điện, chính là bạn gái của tên trộm lần trước gặp trong thang máy. Lão Jo chắc chắn chính cô ấy đã lấy trộm tiền. Rất nhanh, lão Jo đã tìm được địa chỉ của Mina thông qua một tên côn đồ. Khi hắn vừa mở cửa chuẩn bị vào trong, đột nhiên nhận ra điều gì đó không ổn. Hắn đẩy tên côn đồ vào phòng và đóng cửa lại. Ngay sau đó trong phòng phát ra tiếng hét của một người đàn ông. Rất nhanh, tên côn đồ bị ném ra ngoài. Lão Jo tóm lấy Mina và bạn của cô ấy. Hắn hỏi Mina giấu tiền ở đâu. Mina vẫn giả vờ không biết. Không còn cách nào khác, lão Jo buộc phải đe dọa mạng sống của bạn cô ấy. Tại nhà, tôi giấu ở nhà. Trên xe, Mina đột nhiên lên cơn động kinh. Lão Jo phải mở cửa xe cho cô ấy. Nhưng ngay giây sau đó, chiếc xe đâm vào bờ đất mới dừng lại. Mina dẫn theo bạn bỏ trốn. Cùng lúc đó, Chủ tịch Dung từ chiếc điện thoại bị cháy của tên trộm phát hiện ra video hắn quay trước khi chết. Trong đó là cảnh người của hắn Ka-won và đội trưởng đội cứu hỏa. Và tên trộm đã gửi video này cho hai người trước khi chết. Một người là lão Jo, người còn lại chính là Mina. Lúc này, lão Jo đã bị triệu hồi về đồn cảnh sát. Thì ra Bộ Nội vụ đã phát hiện từ camera ảnh của lão Jo và tên trộm đi cùng nhau vào ngày hôm đó. Lão Jo giải thích rằng hôm đó chỉ tiện đường cho hắn đi nhờ, trước đó không quen biết hắn.
Vì lão do hiểu rõ, giờ tên trộm đã chết, Bộ Nội vụ không thể đưa ra bằng chứng nào hiệu quả. Nhưng khi lão do tự đắc vì nghĩ đã không còn bằng chứng, có một nhân chứng là ai? Khi rèm cửa mở ra, lão do sững sờ, bởi người tố cáo hắn chính là ông trùm hắn từng hợp tác. Lão do không ngờ rằng ông trùm lại phản bội hắn để chiếm đoạt tài sản. Ngay lúc đó, một người đàn ông chậm rãi bước vào phòng thẩm vấn. Người này chính là công tố viên đang điều tra vụ án của Chủ tịch Dung. Hắn đến vì vụ phóng hỏa ở kho hàng. Qua điều tra, phát hiện vào ngày xảy ra sự việc, tên trộm đã quay lại toàn bộ quá trình phóng hỏa và gửi video cho lão Jo và Mina. Công tố viên hứa rằng chỉ cần giao nộp video, hắn sẽ được an toàn. Lúc này, lão Jo mới nhớ ra chiếc điện thoại mà mình đã phá hủy. Để thoát tội, hắn đành phải đồng ý trước. Trên xe trở về, lão Jo lấy điện thoại của Mina ra từ túi, nhưng điện thoại đã được cài mật khẩu. Vì vậy, hắn tức tốc đến nhà Mina. Hắn cần phải lấy lại tiền của mình trước, nhưng điều hắn không biết là vì mở điện thoại của Mina, vị trí của hắn đã bị sát thủ Ka-won định vị. Rất nhanh, lão Jo đến nhà Mina, nhưng dù lục soát khắp nơi, cũng không tìm thấy số tiền của hắn. Khi đang định bỏ cuộc, hắn phát hiện điều bất thường ở hũ gạo, thò tay vào, quả thật có một túi tiền bên trong, nhưng số tiền đã bị mất đi một nửa. Ngay lúc đó, có tiếng động từ cửa. Lão Do nghĩ Mina đã về, hắn mở cửa định hỏi Mina tiền đi đâu, nhưng người đứng ở cửa là một người đàn ông tự xưng là thầy của Mina. Lão Do ngay lập tức thấy bất an, hắn mời người đàn ông vào nhà. Tuy nhiên, Ka-won vào nhà liền gọi điện cho Mina. Chuyện gì vậy? Tôi có thể xem điện thoại của anh không? Đó là của Mina à? Gì? Lúc này lão Do mới nhớ ra, Mina đã nghỉ học từ lâu. Hắn tiến tới hỏi người đàn ông rốt cuộc là ai. Sau đó, cả hai lao vào ẩu đả. Nhưng chỉ một lát sau, lão Do bị siết cổ ngất xỉu. Chẳng bao lâu, Mina cũng trở về, thấy chiếc điện thoại dưới đất. Cô ngay lập tức cảm thấy có điều gì không ổn. Vừa định rời đi, quay đầu lại thấy Ka-won đã đợi từ lâu. Ka-won rút ra một con dao. Đầu tiên hắn lấy dấu vân tay của lão Do, sau đó dùng chân kẹp đầu Mina, cầm dao chĩa vào cổ họng Mina. Đúng lúc Mina tuyệt vọng, lão Do lao tới, ôm lấy Ka-won rồi cả hai cùng ngã từ trên lầu xuống. Tuy nhiên, Ka-won dùng lão Do làm đệm thịt mà vẫn như không có chuyện gì, lại tiếp tục bóp cổ lão Do. Ngay lúc đó, Mina đứng ở cửa sổ cầm chậu hoa. Lão Do thấy thế liền cố lật mình. Chậu hoa đập trúng đầu Ka-won chính xác, nhưng lão Do chưa kịp thở phào. Ka-won giống như một xác sống không thể bị đánh bại, lại đứng dậy. May thay, hàng xóm kịp thời xuất hiện, không muốn làm to chuyện, Ka-won đành rời đi trước. Sau đó, Mina đưa lão Do đến một phòng khám tư. Hóa ra Mina trộm tiền chỉ để chữa bệnh cho bản thân. Mina đã mở khóa điện thoại. Sau khi xem video, lão Do đứng lặng người. Lúc này hắn mới hiểu ra toàn bộ sự việc. Hắn gọi điện cho công tố viên. Công tố viên nói với lão Do, họ đang tìm một nhân chứng quan trọng tên Mina. Nếu lão Do tìm được cô ấy, họ không chỉ giúp hắn xóa bỏ mọi rắc rối trước đây, mà còn giúp hắn thăng chức và tăng lương. Sau đó, lão Do đưa Mina đến nơi hẹn với công tố viên. Nhưng điều khiến hắn bất ngờ, người chờ hắn lại là Ka-won. Hóa ra công tố viên đã thuộc về tập đoàn Taesung từ lâu, ngay từ khi còn là sinh viên. Chỉ vì kết quả học tập xuất sắc mà được tập đoàn Taesung tài trợ. Ka-won sau khi xem video, phát hiện video là bản quay lại. Hắn hỏi lão Do video gốc ở đâu, nhưng lão Do chỉ ra dấu tay thân thiện quốc tế. Sau đó, Ka-won dẫn họ lên sân thượng, dùng tính mạng của Mina đe dọa lão Do giao nộp video. Lão Do đành giả vờ rằng hắn đã giấu video, chỉ cần Ka-won thả Mina, hắn sẽ giao nộp. Nhìn những người trước mặt, Mina dường như đã hoàn toàn tuyệt vọng với thế giới người lớn. Cô từ từ đi về phía mép sân thượng, rồi lao mình nhảy xuống, kèm theo tiếng động lớn vang lên. Thiếu nữ tuổi hoa đã chết ngay tại chỗ. Mất đi con át chủ bài, Ka-won ra lệnh ném luôn lão Do xuống. Nhưng lão Do không muốn chết sớm, hắn cố bám lấy thanh thép. Hắn nói với Ka-won, khi hắn đạt thỏa thuận với công tố viên, người của Bộ Nội vụ cũng đã nhìn thấy. Họ cũng biết về tất cả mọi chuyện liên quan đến video. Nếu hắn chết, mọi chuyện sẽ trở nên phức tạp hơn. Chỉ cần đưa tiền cho hắn sẽ ngoan ngoãn giao nộp video. Lúc này, người dân dưới lầu nghe thấy tiếng động liền bật đèn kiểm tra. Ka-won hiểu rằng không nên làm lớn chuyện. Dù sao tập đoàn Taesung chưa bao giờ thiếu tiền. Rất nhanh, lão Do bị dẫn đến trước mặt Chủ tịch Dung. Chủ tịch Dung sảng khoái đưa cho lão Do một túi tiền và hứa rằng chỉ cần nghe lời, tiền bạc sẽ không ngừng chảy vào túi của lão Do. Tuy nhiên, ông ta lại không mảy may quan tâm đến cái chết của Mina. Mạng của cô ta chỉ đáng giá 78 xu. Mặc dù lão Do trong lòng rất phẫn nộ, nhưng cũng chỉ đành cầm tiền rời đi trong im lặng. Lão Do kiệt quệ nằm trên mặt đất. Lúc này ông nhận được một cuộc điện thoại. Lúc đó ông mới biết Mina đã dùng toàn bộ số tiền để giúp đỡ người khác.
lão Do đến nhà xác nhìn thi thể của Mina lần cuối, sau đó lại đến nơi Mina đã nhảy lầu. Nhìn vào trang mạng xã hội của Mina, ông đã đưa ra một quyết định quan trọng. Một buổi sáng, sau khi ăn sáng, ông nói với vợ 3 từ mà nhiều năm chưa từng nói. Anh yêu em. Hôm nay là ngày trao học bổng của tập đoàn Taesung. Họ dùng cách này để thu hút nhiều nhân tài. Lão Do cũng đến trụ sở tập đoàn. Ông muốn đích thân đưa video cho Chủ tịch Dung. Ka-won đưa ông đến phòng nghỉ. Sau đó ông tìm cớ để vào nhà vệ sinh. Trước tiên ông gọi điện cho người của Bộ Nội vụ, báo cho họ biết hôm nay sẽ giao dịch với người của tập đoàn Taesung. Sau đó, lão Do xé bỏ băng thạch cao quấn trên tay. Bên trong có giấu một bộ phận lắp ráp hàng nóng bằng nhựa. Sau một vài bước lắp ráp đơn giản, chỉ trong vài phút, một hàng nóng nhỏ đã được lắp ráp xong. Có một bộ phim đã từng dùng ngà voi làm hàng nóng để qua mặt kiểm tra an ninh. Bạn có biết đó là phim nào không? Hãy comment bên dưới nhé. Tiếp theo, lão Do hít một hơi thật sâu, lấy ra vài viên kẹo đồng, đặt vào bồn nước để rửa sạch, lau khô, rồi sấy khô, lắp kẹo đồng vào. Cuộc trả thù của lão Do bắt đầu. Nhưng vừa mở cửa nhà vệ sinh, ông đã bị Ka-won đấm ngã xuống đất. Thì ra ngay cả trong nhà vệ sinh cũng có camera. Ở đâu có người, ở đó có sự giám sát của Ka-won. Sau đó, vệ sĩ ném lão Do vào bồn nước, đậy tấm gỗ lên và khóa chặt. Chờ một lúc, thấy bồn nước không còn động tĩnh, vệ sĩ rời đi. Dưới nước, lão Do dùng răng cắn lấy dây van xả nước, dốc toàn lực mở van xả. Khi nước chảy ra, lão Do cuối cùng cũng có không gian để thở. Ông cố gắng đẩy vỡ tấm gỗ, cuối cùng thoát chết trong gang tấc. Sau đó, lão Do cởi tất ra, cho vào vài cục xà phòng, chế tạo một vũ khí tấn công đơn giản. Ông lặng lẽ tiến vào phòng họp, dùng vũ khí trong tay, thực hiện một cuộc tấn công bất ngờ. Đúng lúc này, một vệ sĩ tấn công từ phía sau. Trong lúc đó, Ka-won chớp cơ hội đứng dậy. Một cú đấm khiến lão Do ngã gục xuống đất. Ka-won đè lão Do xuống và đánh đập dữ dội, thậm chí bẻ gãy một cánh tay của lão Do. Lão Do cắn vào chân của Ka-won, đau đến nỗi Ka-won đá mạnh vào lão Do. Lão Do nhân cơ hội lăn về phía hàng nóng tự chế. Ông cầm lấy hàng nóng và không do dự bóp cò. Ka-won ngã vào một căn phòng khác. Trong đó, tiền mặt rải rác khắp sàn, có hàng nghìn túi chứa đầy tiền. Ka-won chết dưới hàng nóng mà ông không tin là có thể bắn. Trong sảnh lớn, Chủ tịch Dung đang diễn thuyết về lòng yêu nước. Lão Do, người đầy máu, từ từ bước ra. Lúc này, Chủ tịch Dung còn nghĩ đây chỉ là một trò đùa. Nhưng ngay giây sau, lão Do bắn bị thương một vệ sĩ. Chủ tịch Dung hoảng sợ, vội núp sau bục phát biểu. Lão Do chĩa súng vào trán Chủ tịch Dung. Nghe kỹ đây, trên thế giới này không có ai mà mạng sống chỉ đáng giá 78 xu. Hiểu chưa? Tiếng súng nổ vang. Chủ tịch Dung kết thúc cuộc đời tội lỗi của mình. Lão Do cũng bị người của Bộ Nội vụ bắn trúng và ngã xuống. Sau khi Chủ tịch Dung chết, vụ án của tập đoàn Taesung có bước ngoặt bất ngờ. Có nhân chứng đứng ra làm chứng cho tội ác của Chủ tịch Dung. Công tố viên cũng bị bắt vì có liên quan. Nhưng lão Do không chết. Ông bị giam trong tù vì hành vi bạo lực và tự vệ. Một cảnh sát xấu cuối cùng tìm lại được lương tâm. Câu chuyện kết thúc ở đây. Việc sản xuất video không hề dễ dàng. Nếu thích hãy nhớ ấn like và nhấn đăng ký kênh để ủng hộ Mr. 7 nhé.